Lady and gentlemen, thì hôm nay lại tiếp tục là hai cái thằng lồn nào đó lên đăng ký hô là giải quyết cho gia đình dòng xóm gì đó. Đậu má nó lên nó đánh nhau, mọi người hãy coi đi. Bây giờ tôi không có nói nhiều đâu, mọi người hãy hướng mắt về sân khấu coi hai thằng lồn đó biểu diễn nè. Rồi, thì bây giờ là bên tay trái của tôi là cái thằng lồn quần đỏ. Rồi, chứng tỏ chuẩn bị thua. Hello mọi người, hello mọi người. Còn bên tay phải của tôi là cái thằng quần tím, đậu má nó cao ghiềm nghẹo luôn, đậu má cao hơn tôi luôn các bạn. Đậu má nó chuẩn bị lên đánh thằng quần đỏ sẫm mắt lồn. Rồi chuẩn bị quần tím. Rồi hai bay quất nhau đi. Đậu má đại ca của tên em lên em đấm giày đấm đá giày đá là đậu má nó gục à. Đậu má nó hồi nãy mày hô đánh gì cô? Khoan mày đợi tao xíu. Ê đậu má đánh được không mày? Đậu má đánh đại đi chơi luôn. Đánh cái lồn á, đậu má tao đứng được tới rúng nó đánh cái gì? Đậu má anh đánh cặt ra về đi. Đậu má ra đi cô, anh đang ngứa tay nè. Đậu má giỡn tôi chứ đậu má đánh gì tôi đứng tới rúng mày đánh gì đâu mày ơi, đậu má giỡn thôi. Về đi, đậu má. Về đi, tao hô về đi. Khỉ đăng ký đi. Thôi đậu má ra đánh đại đi, ra đi, đậu má ra đi. Rồi 2 3 chân vậy.